So just first some housekeeping matters. The bathrooms are behind you, behind the door. And if you need some water or drinks, they are behind you on the tables. And if there is an emergency evacuation, please exit out these left, turn left, and behind the pavilion is a courtyard, which is where the evacuation meeting point will be. Invited the community to have your say on the naming of the proposed Vietnamese precinct along Illawarra Road, Marrickville. Following community consultation and workshops, Inner West Council was successful in our application for the New South Wales Government to officially rename the Illawarra Road precinct as Little Vietnam. Trong năm 2021, thì Hội đồng của vùng Inner West đã có đề nghị cộng đồng chúng ta cho ý kiến về việc đổi tên của khu vực cộng đồng Việt dọc theo tuyến đường Illawarra tại vùng Marrickville. Và sau những buổi tham vấn cộng đồng cũng như là những buổi thảo luận, thì Hội đồng của vùng Inner West đã thành công trong việc đệ đơn lên xin chính quyền tiểu bang New South Wales cho phép chính thức đổi tên khu vực vùng Illawarra thành Việt Nam thu nhỏ hay là Little Vietnam. So we are here today to celebrate and honor the important contribution of the Vietnamese community to the development and the character of Marrickville, Little Vietnam precinct, Illawarra Road between Marrickville Road and Warren Road. Hôm nay chúng ta ở đây để vui mừng kỷ niệm cũng như là để tri ân tôn vinh những đóng góp quan trọng của cộng đồng Việt Nam chúng ta đối với sự phát triển vào những đặc điểm nổi bật, những đặc thù của vùng Marrickville và vào khu vực Việt Nam thu nhỏ, Little Vietnam. Đó là cái vùng nằm trên con đường Illawarra, đoạn giữa của đường Marrickville và đường Warren. My apologies too. So there will be interpretation. So Tommy will be interpreting every time I speak and speak as I come. But I'd like to introduce you our next speaker to do Welcome to Country, Uncle Alan Barnes. Tôi có chủ viên là Tommy lúc ở phía sau chúng tôi và tôi xin được trân trọng giới thiệu của chú Alan Barnes là người sẽ phát biểu tiếp theo. Microphones are always set up for people who are 6 foot tall. I'm not. Vietnam and Australia have a few similarities. Both are multicultural societies. Both have been colonised. For Vietnam, the last being the French. Australia was colonised, as we all know, by the English. Then there are many smaller groups, little ethnic groups, national groups, that have come here to to join the original inhabitants of this Australian continent. Tôi nói đúng một chút xíu là tôi hơi thấp, cho nên là khi mà lúc nãy cái micro để hơi cao thì nó không vừa với cả chiều cao của tôi, cho nên tôi đã đề nghị mọi người chỉnh xuống giúp tôi. Tôi xin được bắt đầu bài phát biểu của mình. Việt Nam và nước Úc có những cái điểm tương đồng với nhau. Cả hai đất nước đều là những xã hội đa văn hóa và cả hai đều đã từng là thuộc địa. Trước đây thì Việt Nam là thuộc địa của Pháp và Úc là thuộc địa của Anh Quốc. Và sau đó rất nhiều cộng đồng người thiểu số khác, bao gồm cả những nhóm người thiểu số và các nhóm người từ những quốc gia khác đã đến đây, cũng như là đến Việt Nam. Ở Việt Nam thì có thể nhìn thấy những cộng đồng người ở Việt Nam cũng như ở Úc thì đã có những cộng đồng người từ các quốc gia khác đến và cùng tham gia vào môi trường sống ở tại đây. One core of 80 to 90% of the population, and that goes back, I'm told, to 20,000 years. Then there are the smaller groups that came and joined, the Thais, Khmers, and various other people from other places. The groups that came here range from, would you believe, Afghans,
Chinese, Indians, among others in the 1800s. Then after World War II, refugees came from European nations. The Greeks came to Marrickville. Each new arriving group went to where there was already a community of their people that had settled already. Next speaker, Yetu, Mayor Darcy Byrne. Been translated into Vietnamese, so I look forward to working with Tommy. Tommy, can you ask everybody who's outside to come in a little bit closer because I've got an important message I want to share with them. And paying respect to their elders both past and present. Trước tiên tôi xin tỏ lòng kính trọng và tri ân đến những người được coi là cư dân đầu tiên của nước Úc, những người thổ dân, những vị tiền bối trong quá khứ, và xin được bày tỏ tấm lòng tôn trọng với họ. And I also begin by paying respect and acknowledgement to all of the Vietnamese elders, the pioneers of multiculturalism in Australia who are here with us today as well. Và tôi cũng xin được gửi lời tri ân đến những bậc tiền bối cao tuổi của cộng đồng Việt, những người tiên phong cho cộng đồng để xây dựng nên một xã hội đa văn hóa Úc như chúng ta có ngày hôm nay. The naming of Little Vietnam precinct in Illawarra Road is an act of recognition and respect for those pioneers who helped to build our Australian multicultural society today. Việc chúng ta thành công trong việc đổi tên khu vực đường Illawarra thành Việt Nam thu nhỏ là minh chứng cho sự ghi nhận công lao, công sức đóng góp của những người trong cộng đồng Việt để xây dựng một xã hội văn hóa, đa văn hóa mà chúng ta có. And let's remember the heroic story of so many Vietnamese refugees and migrants who came to this country escaping war and persecution. Và tôi cũng xác nhận việc chúng ta luôn ghi nhớ, quan tâm đến những người trước đây và bây giờ là những người tị nạn, những người đã phải chạy trốn khỏi chiến tranh, sự đàn áp để tìm đến một miền đất hạnh phúc hơn. And let's also remember that having come across the seas and found a place in Australia that the struggle didn't finish then, it's gone on ever since. Và cần ghi nhớ rằng việc các bạn vượt biển cả, vượt qua những khó khăn chưa phải là dấu chấm hết. Chúng ta còn con đường rất trước mắt để đi, rất nhiều những khó khăn chúng ta cần phải vượt qua. For too long in Australia, we had a policy called the White Australia policy, in which people from Asian countries were not able to migrate to Australia, and that was a great shame to our nation. Trước đây chúng ta biết rằng là đất nước Úc có một chính sách gọi là chính sách da trắng thượng đẳng, và cái chính sách đó nó đã ngăn cản người châu Á có thể nhập cư vào Úc với những cái tư cách công dân bình đẳng ở người Úc, và đó có thể coi là một nỗi xấu hổ vô cùng to lớn của nước Úc trước đây. And when Vietnamese refugees and migrants came to Australia, they had to summon yet more courage to break down the barriers of racism and discrimination that had existed here for too long. Và khi những người tị nạn, những người trong cộng đồng Việt tới Úc, thì mọi người đã phải nỗ lực rất là nhiều, đấu tranh rất nhiều để có thể vượt qua những sự bất công, những cái khó khăn đó để có thể tạo dựng được cái cuộc sống cũng như là cái xã hội bình đẳng ngày hôm nay. And I know there are lots of people here today who have lived how difficult that struggle was. Và tôi tin rằng là ở ngay trong đây cũng đã có rất nhiều người đã từng phải trải qua những cái khó khăn đó, đã phải sống trong những cái hoàn cảnh đó. But look at what you've achieved. The birthplace of Australian multiculturalism was here in the inner west,
and you've helped to build modern multicultural Australia. Nhưng mà hãy nhìn xem chúng ta đã đạt được cái điều gì. Chúng ta đã đạt được một xã hội đa văn hóa, chúng ta đã cùng nhau xây dựng vùng Inner West trở thành khu vực đa văn hóa và phồn vinh thịnh vượng cho mọi người. And we're so lucky that even today, despite some demographic change, the Vietnamese flavour of Illawarra Road and Marrickville is still thriving and strong. Và thật là may mắn thì trong thời gian đã qua, chúng ta đã có những sự đấu tranh, những sự phấn đấu để đạt được một nền dân chủ nói chung ở nước Úc cũng như là tại vùng Inner West của chúng ta ở đây, và cũng như là cụ thể là vùng Illawarra. We've created the Little Vietnam precinct because we want to make sure that not just in 5 or 10 years, but in 50 and 100 years, this is still a hub for the Vietnamese Australian community. Chúng ta xây dựng khu vực Việt Nam thu nhỏ không phải chỉ để cho 10-20 năm tới, mà là 50 hay cả 100 năm sau, để vùng này vẫn là một vùng thịnh vượng và dân chủ cho tất cả chúng ta. So in renaming this precinct as Little Vietnam, we are saying, come on. Và việc đổi tên này nó chính là cái thay cho cái lời mà chúng tôi muốn nói. Cảm ơn. That's my only Vietnamese. Đó là từ duy nhất tiếng Việt tôi có thể nói. I hope that you will take this act of recognition and respect as it is intended, as a act of gratitude to you for everything that you've done for our Marrickville community and for all of Australia. Okay, thank you. We are very happy for today, and we are. Our next speaker, Mr. Trung. Everyone present today. My first word is thank you very much. Our sincere thanks. I represent the committee address to Bishop Mayor for your wonderful speech. Yeah, like a welcome, make us very happy, and we try to make our best to contribute to Marrickville. Thank you. I represent the Vietnamese Senior Association Marrickville. It is with great honor that I represent the association today at this launch of Little Vietnam precinct. Put hands together again. Don't come here and we don't contribute to this Marrickville, we never be happy like that. Yeah, it's like the fruition, very good fruition for our community. So to pay back to Marrickville, we must try to work better and better to contribute to this city. Currently happen in Vietnam. That's why we left Vietnam. Chúng ta tới đây có thể nói là chúng ta một số, không phải là tất cả nguyên vẹn chúng ta tới đây được. Một số bà con bè bạn thân thích đã nằm dưới biển rồi, để chúng ta đã vượt biên và trả giá rất là đắt để trong khi tới đây. Cho nên tới đây chúng ta được cái may mắn hạnh phúc, thì nhất định chúng ta phải làm một cái gì đó để mà trả ơn cho cái quê hương thứ hai này. Có đúng không các bạn? Mà để làm ăn hay là học hành mà chúng ta được nhiều người cộng tác, nhiều người giúp đỡ để chúng ta có được ngày tốt đẹp như ngày hôm nay. Có đúng các bạn? Đây là một tin vui quá lớn, bởi vì quý vị đã nghe thấy
ông mayor nói là cái đường Ilaura là mang tên Việt Nam. Xin quý vị cho một tràng pháo tay. Đây không phải là sự thành công của một người, đây là sự thành công của tất cả cộng đồng chúng ta. Cho nên chúng ta rất là happy, chúng ta rất là sung sướng và chúng ta phải nói là hãnh diện. Bởi vì nếu mà tới đây mà không phải là vì yêu tự do, yêu nền dân chủ và để đóng góp đã ca ngợi chúng ta, và một cái quà rất là lớn tặng cho cộng đồng chúng ta, đó là đặt tên đường Ilaura biến thành đường Việt Nam. Vâng. Thì đây là một cái quà rất là lớn, cho nên chúng ta luôn luôn phải nhớ ơn, và chúng ta sẽ cố gắng làm hết mình để phát triển cái Marrickville càng ngày càng đẹp, càng thịnh vượng nữa. Cảm ơn quý vị. Thank you, GB and G. Marilyn, who invited me here today to celebrate the founding of Little Vietnam along Ilawa Road and Marrickville Road. Today I'll share my thoughts on the changes on Marrickville over the years. I came to Australia when I was 10 years old, and I grew up. To me, Marrickville has become a very beautiful suburb, and I can proudly say it's the most beautiful suburb in Sydney. Thank you, Marrickville Council, for making Marrickville how it is today. Marrickville Station now is much nicer. It has a lift and very convenient for the elderly and the children to travel by train. Marrickville Council built this beautiful new library where we are here now. On Ilawa Road and Marrickville Road, there are many different cartoon features on the building, and it makes it look very, very cute when we will walk along the streets. There is a park near Cook River too that for children to play. So every time I drive past this place, I hear these people have lots of delicious food to eat, and to buy food is very convenient as well. Children who grew up in Marrickville also know how to eat all different Vietnamese dishes too. Marrickville are now very successful in many fields. Once upon a time, I attended Marrickville High Public School. I remember there were many Vietnamese students who got good grades for university entry to study medicine, law, optometry, pharmacy, and so on. And then I got into pharmacy as well. Later, many Vietnamese children enter universities, graduate from unis, and contribute to society. Thank you to the Vietnamese parents who always encourage and sacrifice for their children. Thank you. The Vietnamese elderly in Marrickville who also get supports and help by GB and G. Marilyn. Every week, the elderly gather together, having fun, playing games, activity which help them to reduce their illness in their old age for good health. He took all of them and picked up rubbish along Marrickville roads and River Road as well. So thank you, Dad, for the contribution towards Marrickville community. Now I have my own family, and I don't live in Marrickville anymore. I live in Casula. But each time I come visit my mom in Marrickville, driving along Ilawa Road, I feel very blessed and warm, and often tell myself that this is my second homeland. Thank you, GB and G. Marilyn, for your contribution in helping the elderly to live a healthy life, feeling less sad, and have some activity as a group and something to look forward to each week. Thank you, the Vietnamese, for making this place bustling and for the contribution so much to Marrickville. Thank you, Marrickville Council, for the changes we've made it more comfortable and enjoyable for everyone. Today, I congratulate the part of Marrickville which is named Little Vietnam. I would like to express my gratitude on behalf of GB, G. Marilyn, and the Vietnamese people in Marrickville to thank you, the Marrickville Council, for the success. Khanh nhớ lúc mà Khanh còn nhỏ thì chỉ có 1-2 tiệm thôi, như tiệm Hồng Phát hoặc là tiệm Vạn Long. Mà bây giờ có rất là nhiều tiệm thịt, tiệm cá, tiệm quần áo, tất cả rất là nhiều, cái gì cũng có hết. Như vậy người Việt mình ở đây có
nhiều thức ăn Việt Nam ngon và đi ra mua cũng rất là tiện. Những đứa em lớn lên ở vùng Marrickville cũng biết ăn được những món Việt Nam, và những đứa em lớn lên ở đây rất là thành công về nhiều lĩnh vực. Ngày xưa Khanh học ở trường Marrickville 2 thì có nhiều học sinh đã đạt được nhiều điểm cao, vô được ngành y khoa, luật sư, nhãn khoa và ngành dược, vân vân, và Khanh cũng vào được ngành dược. Sau này còn rất nhiều em Việt Nam vào được đại học và ra trường đóng góp cho xã hội. Cũng cảm ơn phụ huynh Việt Nam lúc nào cũng khuyến khích và hy sinh cho con mình. Ladies and gentlemen, Mr. Mayor, Mr. Former Mayor, I'm very pleased to stand here as your hand to organize today. So I'm very pleased, and again I'd like to thank Mr. Sam. Cái nền văn hóa của chúng ta, cho nên chúng ta đã tổ chức Tết Trung thu và các cái dịp khác thì chúng ta Cultural dance group, my musical performance, Vietnamese Women's Association Choir. Việt Nam để được tương thân, Việt Nam để mở rộng núi, tự do không bình đẳng ái muôn đời. Việt Nam vẫn nói sự hậu, Việt Nam kêu gọi tương nhau, Việt Nam để sẽ đau những đời sẽ lâu. Việt Nam trên đường tương lai, lửa thiên sai toàn người rơi, Việt Nam ta nguyện tranh đấu cho đời. Tình yêu về lá thì rơi, tình thương về muôn đời, Việt Nam về
của xích kêu vang dậy trước mặt mọi người. Nụ cười muôn đời là một nụ cười đông tươi, nụ cười xa vời, nụ cười của lòng hương rơi. Bước tiếp ta chẳng tới tung xuyên vào mọi nhân gian.